Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 17, Sâu Minh Linh. Phong thủy học rất chú trọng đến cách bài trí của cây cối cỏ hoa xung quanh nhà ở. Điều cấm kỵ đầu tiên chính là trồng dâu trước nhà, trồng liễu sau nhà. Trồng dâu trước nhà gặp nhiều tang tóc, trồng liễu sau nhà, rước quỷ quái yêu ma. Vậy mà phía trước ngôi nhà này lại trồng những 4 cây dâu liền nhau, cách bố trí không hợp lẽ thường, chắc hẳn là có nguyên do. Trong tiếng Hán, cây dâu là vị tang, đồng âm với chữ y tang ở trong tang tóc. Lỗ Nhất Khí ra hiệu cho Lỗ Thịnh Hiếu nhìn 4 cây dâu. Lỗ Thịnh Hiếu cũng cảm thấy rất quái lạ. Ông đã từng thiết kế rất nhiều nhà cửa, cũng đã nghiên cứu vô số căn nhà, tập tục kỳ trồng dâu trước nhà, trồng liễu sau nhà đâu đâu cũng giống nhau. Đây là kiến thức tối cơ bản. Đối thủ không phải là kẻ ngốc, trái lại kỹ nghệ còn cao siêu hơn ông rất nhiều. Nếu họ đã trồng 4 cây dâu phía trước nhà, nguyên do chắc chắn chỉ có một, chúng chính là một khảm diện, hay chí ít cũng là nút khởi động hoặc cơ quát của cạm bẫy. Họ tiến lại gần một gốc dâu, đối thủ đã bố trí khảm diện này, chắc chắn không thể trốn tránh, chỉ có thể giải hoặc phá, bởi vậy trước hết cần quan sát kỹ lưỡng. Vào mùa đông, loài dâu đều trơ cành trụi lá. 4 cây dâu ở đây cũng vậy, trên cành chỉ còn lơ thơ khoảng hơn chục phiến lá úa to bản, liên tục xoay tít trong từng cơn gió bắc. Không đúng, lá dâu làm sao có thể xoay tròn? Dường như chúng không phải là lá dâu không lớn đến vậy. Quan sát kỹ hơn, thứ đó có hình bầu dục, căn phòng, trông giống quả hơn là lá. Quả mọc trên cây dâu thì chỉ có thể là quả dâu. Lỗ Nhất Khí tiến sát hơn nữa, cậu đã nhìn thấy rõ, đúng là quả dâu thật. Hồi nhỏ, khi còn ở núi Thiên Giám, cậu thường hái dâu ăn, những quả dâu bé xíu chua chua ngọt ngọt, ăn từng quả cậu cảm thấy không đã, nên thường bỏ cả vốc vào miệng nhai cho thỏa thích. Lúc đó cậu vẫn ao ước, giá như quả dâu to cỡ đầu người thì hay biết mấy. Nhưng cậu chưa bao giờ dám tưởng tượng lại có thứ quả dâu to đến thế, có lẽ phải bằng quả dưa hấu chứ không. Ngoa vả lại, những quả dâu ngoài cỡ đó không cần phải hái, mà chúng biết tự nhảy xuống khỏi cây, bay tới trước mặt cậu. Đúng vậy. Những quả dâu trên cây đột nhiên nhú ra đôi cánh, nhào xuống khỏi cành cây, bay vụt về phía 3 người. Khoảng cách rất gần, những quả dâu lại bay rất nhanh, và nhất là chúng lao đi một cách lặng lẽ không một tiếng động. Chúng đang muốn làm gì? Ngay từ lúc nhìn thấy những quả dâu ngoài cỡ, Lỗ Nhất Khí đã có một cảm giác vô cùng khó chịu, giống hệt cảm giác đã xuất hiện mỗi khi sắp gặp nguy hiểm trước đó. Bởi vậy, khi những quả dâu vừa mọc cánh, rời cành bay xuống, cậu lập tức chĩa súng bắn ngay không chút chần chừ. Trong nháy mắt cậu đã bắn hết sạch đạn có trong ổ súng. 6 phát đạn, bắn rụng 8 quả dâu, trong đó 2 phát súng xuyên táo 2 quả, giống như người ta xỏ kẹo hồ lô. Song những quả dâu còn lại không hề bỏ chạy. Chúng không phải là chim, chúng chỉ là những quả dâu. Tiếng súng nổ hay kết cục thê thảm của đồng loại không làm chúng sợ hãi. Chúng bay rất thẳng, rất nhanh, song do kích thước khá lớn, nên động tác thiếu linh hoạt, muốn chuyển hướng xem chừng rất khó khăn. Bởi vậy, nếu không muốn ăn dâu, vẫn có thể né tránh một cách dễ dàng. Lỗ Thịnh Hiếu nghiêng người thụt xuống để tránh những quả dâu. Dù ông không tránh, thì những quả dâu cũng tự động né tránh viên đá thi khuyển trong tay ông. Có thể nhìn thấy rất rõ, khi chúng vừa chạm tới phạm vi lan tỏa của làn thi khí, lập tức gắn gượng lái cơ thể cồng kềnh bay chệch sang hướng khác. Động tác của Lỗ Nhất Khí linh hoạt nhất, cậu nhanh chóng đổ người về phía trước, toàn bộ cơ thể rạp xuống sát đất. Đây là động tác mà cậu đã học được trong thể dục ở trường Tây học. Những quả dâu đều bay qua phía trên người cậu. Quỷ Nhãn Tam quay lưng về phía cây dâu, nên không nhìn thấy những quả dâu biết bay. Hắn nghe thấy tiếng súng của Lỗ Nhất Khí, nhưng do tuyệt đối tin tưởng cậu nên hắn cảm thấy không cần quay đầu lại. Những quả dâu lại bay một cách âm thầm, nên hắn không nghe thấy gì, không nhìn thấy, cũng không thấy, chỉ còn lại xúc giác là có thể cảm biết. Cảm nhận của xúc giác là một cơn đau nhói ở ngay sau gáy. Một quả dâu đã đập vào gáy Quỷ Nhãn Tam, dừng lại chốc lát rồi lại bay đi, quay trở về cây dâu. Những quả dâu bắn hụt sau khi bay thành một vòng tròn lớn trong không trung cũng rào rào quay trở về trên cây. Quỷ Nhãn Tam biết mình đã trúng phải nút, sắc mặt trắng bệch của hắn bỗng chốc đã thành xám ngoét. Hắn chưa biết mình trúng phải nút gì, bởi vậy, hắn chỉ biết áp dụng biện pháp ứng phó khi bị rắn độc cắn, toàn thân thả lỏng, không cử động, sau đó chậm rãi, thật chậm rãi quay đầu lại, ra hiệu cho 2 người kia tới cứu. Và lúc này, một điều quái dị đã xảy ra. Bầy chó dại nãy giờ lẳng nhẳng theo sau đều đã đứng im không nhúc nhích, đồng loạt rướn cổ, tru lên những tiếng dài thảm thiết. Có người nói rằng, đó là tiếng khóc của chó mà thông thường, chỉ khi gặp ma quỷ, chó mới khóc. Trong tai Quỷ Nhãn Tam, đó khác nào một khúc hát đưa tang vẫy gọi linh hồn hắn đi vào địa ngục. Bầy chó vừa tru lên, những quả dâu ngoài cỡ trên 4 cây dâu đồng loạt giương cánh, nhảy xuống khỏi cành một loạt, tự như những giọt mưa khổng lồ ào lao về phía 3 người. Vừa lồm cồm bò dậy, chợt nhìn thấy cảnh tượng này, Lỗ Nhất Khí buột miệng kêu lên kinh hãi. Cậu không còn kịp né tránh. Quỷ Nhãn Tam quăng vội que hương độ hồn, múa tiết cây vũ kim cương, nhảy sổ tới. Vừa quay đầu, nhìn thấy vô số quả dâu đang ào ào lao đến, Quỷ Nhãn Tam lập tức hành động không chút chần chừ, bất kể bản thân trúng phải nút gì cũng mặc. Cử động, rất có thể sẽ chết nhanh hơn,
bất động, khi lũ quái vật kia ập tới, chắc chắn còn chết nhanh hơn nữa. Hắn cũng tự nhủ, nếu như hắn buộc phải chết, cũng phải cố gắng giành giật một cơ hội sống cho Lỗ Nhất Khí. Vũ Kim Cương không những có thể bảo vệ cơ thể và đề phòng ám khí, nó còn là thứ vũ khí có khả năng tấn công rất mạnh. Không, đúng ra phải gọi nó là một loại vũ khí công thủ song toàn. Ghi gọng dù và tán dù đều bằng thép, mép viền của tán dù sắc bén như dao, 8 gọng thép nhọn hoắt, đỉnh dù, cán dù như cây chùy thép đầy sức mạnh. Quỷ Nhãn Tam hét lên một tiếng thật dài, nhưng dư âm về cuối có phần lạc giọng trong tiếng hét. Cây vũ kim cương lúc xoay tích, lúc quăng đập, lúc lại múa lên vung vút. Hắn dùng tán dù đập vào những quả dâu, chặn chúng lại, sau đó xoay tròn cây dù, dùng viền mép sắc như dao mà chém, dùng gọng thép nhọn như dùi mà đâm. Cây dù chuyển động như một cơn gió lốc, đúng là nước tạt cũng không lọt. Những quả dâu rụng xuống như trút, rồi lại đua nhau bật lên lao tới. Lỗ Nhất Khí vội vã tận dụng thời gian lắp đầy đạn súng, nhìn thấy quả dâu nào né khỏi phạm vi công kích của Quỷ Nhãn Tam bay về phía cậu hoặc bay trở về cây, lập tức nổ súng bắn rụng. Vài chục quả dâu đều đã rụng ngổn ngang trên mặt đất, nhưng Quỷ Nhãn Tam vẫn tiếp tục múa tích cây dù trong cơn chém giết. Hắn đang liều mạng, cũng giống như bầy chó dại kia, hắn coi trận chiến này như một cơn liều mạng cuối cùng trước khi tắt thở cuối cùng. Tán dù đập mạnh xuống nền sân, mũi thép nhọn hoắt của một gọng dù xuyên ngập vào phiến gạch xanh. Quỷ Nhãn Tam thở hổn hển, bàn tay phải vẫn nắm chặt cán dù, một thân ngạo khí, ngửa mặt nhìn trời, ánh mắt như tia chớp quét ngang dọc trên không. Một bông tuyết trong suốt đậu xuống chóp mũi hắn. Ồ, tuyết đã rơi. Hắn chỉ có một mắt, nên có thể nhìn rất rõ vẻ trong suốt long lanh của bông hoa tuyết trên chóp mũi. Lại một phiến mỏng manh trong suốt nửa chao tới, không đậu lên chóp mũi hắn, song con mắt độc nhất của hắn cũng đã kịp nhìn ra. Đó không phải là tuyết, mà là một mảnh cánh rách bươm, mỏng tan như cánh ve sầu. Bầy chó điên vẫn ngửa cổ lên trời tru lên từng chập, không biết chúng đang khóc than cho lũ quái vật đã bỏ hay đang cất tiếng gọi những bông hoa tuyết đang lả tả buông rơi. Đây có lẽ là tò vò, một loài tò vò đặc biệt. Thảo nào lại trồng dâu trước cửa, hóa ra là để nuôi loài côn trùng này. Lỗ Nhất Khí dùng nòng súng gãy những quả dâu lớn khác thường trên mặt đất, quan sát thật kỹ, rồi nói tiếp. Trong phần Dị Tiểu Nhã y sách về kinh thi có câu, đèo sâu xanh có con, tò vò cõng về. Tò vò là một loài côn trùng sống ký sinh, nó bắt sâu minh linh đưa về tổ, sau đó đẻ trứng vào trong cơ thể minh linh. Sau khi trứng nở thành ấu trùng, sẽ ăn thịt sâu minh linh mà lớn lên. Người xưa cho rằng tò vò không đẻ được con, nên nuôi sâu minh linh làm con, bởi vậy mới gọi con nuôi là minh linh. Nguyên văn là để minh linh hữu tử, quả lõa phụ chi. Minh linh là một loài sâu xanh, thường bị tò vò bắt về nhốt vào trong tổ. Người xưa ngỡ là tò vò nuôi con giúp minh linh, nên gọi minh linh hay minh linh tử là con nuôi. Nhưng trên thực tế, tò vò bắt sâu nhốt vào trong tổ để làm thức ăn dự trữ cho ấu trùng tò vò. Lỗ Nhất Khí lại nhìn những con tò vò lăn lóc trên mặt đất, nói tiếp, giống tò vò này to lớn khác hẳn bình thường, có lẽ là giống tò vò vỏ dung nham chỉ có ở thời viễn cổ. Vào thời viễn cổ, giống tò vò này thích sống ở trong lớp vỏ cứng bên ngoài tầng dung nham nóng chảy trên miệng núi lửa. Ở đó nhiệt độ rất cao, do ấu trùng của chúng dễ hấp thu khí lạnh mà kết tụ lại rất khó phân tán. Cứ qua một khoảng thời gian, lại cần phải dùng đến một thứ ấm nóng để ép khí lạnh ra ngoài. Rất có thể tam canh hàng chính là ấu trùng của chúng. Ngày nay không còn lớp vỏ cứng trên dung nham nóng chảy nữa, bởi vậy, chúng sẽ đẻ trứng bên trong cơ thể sống, đợi đến khi nở thành trùng sẽ cắn vỡ cơ thể mà chui ra. Lời Lỗ Nhất Khí còn chưa kịp dứt, Quỷ Nhãn Tam đang một thân ngạo khí, ngửa mặt nhìn trời, bỗng thấy hai chân mềm nhũn, suýt nữa thì ngã bổ nhào chỗ vừa bị trúng đòn trên gáy. Giờ đây không thấy đau, cũng không thấy ngứa, chỉ hơi sưng tấy. Hắn hoang mang, đi đừng nói là bị tò vò đẻ trứng vào đấy nhé. Tiêu rồi. Mình đã trở thành thức ăn của lũ tò vò khốn kiếp. Hắn càng nghĩ càng thấy khủng khiếp, đi trứng ở trong cơ thể mình, rồi nở ra thành ấu trùng, theo đường máu chui vào trong não, ăn óc mình, hút máu mình lại phải vì nó mà đi hút máu nóng của người khác. Cuối cùng, hoặc là bị đánh chết, hoặc là rét cống mà chết, hoặc là bị con trùng đục thủng thiên linh cái chui ra. Tức là nắp hột sọ không còn thấy hoa tuyết trên chóp mũi Quỷ Nhãn Tam nữa, bởi vì trên đó đã rịn đầy mồ hôi. Quỷ Nhãn Tam đưa ngón tay chỉ về sau gáy. Hai người vội chạy lại xem, thì thấy, ở đó nổi lên một cục phồng rộp màu xanh tái. Lỗ Thịnh Hiếu ấn ngón tay vào đó, song Quỷ Nhãn Tam không có cảm giác gì. Ông bèn nắm lấy nhấc lên thứ, chỉ nghe Quỷ Nhãn Tam rú lên một tiếng rùng rợn, đau tới mức suýt bất tỉnh, toàn thân mềm nhũn. May mà Lỗ Nhất Khí kịp thời đỡ lấy. Lỗ Thịnh Hiếu lắc đầu, nói, thứ này đã bám chặt vào kinh mạch đốt sống cổ, nếu cố giật ra, dù không chết cũng toàn thân bại liệt. Quỷ Nhãn Tam nghe vậy, mặt mũi tái mét, buông người ngồi phịch xuống bậc thềm đá, thực sự hết cách rồi ư bác? Lỗ Nhất Khí hỏi. Lỗ Thịnh Hiếu không nói gì, chỉ khẽ lắc đầu. Quỷ Nhãn Tam đờ đẫn nhìn trân trân vào bầy chó dại cách đó vài bước chân. Lúc này chúng đã chân cẳng cứng đờ, toàn thân lẫy bẫy, những vết lở loét khắp người dường như lóe sáng,
có vẻ đã đóng băng thân thể tím tái của chúng đã bị bao phủ dưới một làn sương trắng, miệng không ngớt rên lên những tiếng não nề. Rồi mình cũng giống như thế này ư? Rồi mình cũng giống như thế này ư? Quỷ nhãn tam đờ đẫn lầm bầm trong miệng. Đột ngột, hắn rút phát cây đục ba cạnh từ trong chiếc túi sau lưng, đâm thẳng vào yết hầu Lỗ Nhất Khí từ nãy đã không rời mắt khỏi quỷ nhãn tam. Bởi vậy, khi hắn vừa rút cây đục ra, cậu liền lao đến, ôm chặt lấy cánh tay hắn khi mũi đục chỉ còn cách yết hầu vài tấc. Không được. Cháu trai, vẫn còn cơ hội mà. Lỗ Thịnh Hiếu cũng vội xáp đến giữ lấy quỷ nhãn tam nói, theo như ta biết, trứng tò vò thường sau 7 ngày mới nở thành ấu trùng. Nội trong 7 ngày, nếu chúng ta tìm được 2 người, cậu vẫn còn cơ hội. Quỷ nhãn tam nghe vậy, liền dừng tay lại. 2 người nào vậy? Lỗ Nhất Khí vốn xưa nay không thích đặt câu hỏi, giờ cũng sốt sắng hỏi lại. Vĩ Kinh Đạo ở Thương Châu và Tiểu Đao Bì ở Lan Châu. Y đạo điên đảo của Vĩ Kinh Đạo có thuật kim gãy ngược trăm huyệt, có thể sẽ kheo được trứng tò vò ra. Tiêu Đao Bì có đao pháp dao cạo bào đinh tí hon một dao 9 lớp da, chắc chắn có thể cạo bỏ đám trứng. Tiểu Đao Bì đang ở Lan Châu, quá xa, đi 7 ngày chưa chắc đã tới. Sông Thương Châu rất gần với Bắc Bình, Vĩ Kinh Đạo cũng có chút ít giao tình với ta. Hôm nay nếu chúng ta có thể trở ra được, sẽ lập tức đến Thương Châu. Lời ông vừa nói ra, con mắt độc nhất của quỷ nhãn tam bỗng sáng lên lấp lánh. Hắn nghĩ cũng phải, dù sao cũng chỉ có một mạng, so với tự mình kết liễu, chẳng bằng xốc lại tinh thần, liều mạng một phen. Nếu đêm nay may mắn thoát thân, biết đâu vẫn còn cơ hội sống chốc lát. Hắn đã lại khí thế bừng bừng, trong lòng không còn bận tâm đến điều gì nữa. Hắn đứng dậy, lôi bình rượu ra nhấp lấy một ngụm, thắt lại dây lưng, nhặt cây vũ kim cương lên, xông thẳng về phía cửa chính của căn phòng. Lỗ Nhất Khí và Lỗ Thịnh Hiếu lập tức bám theo sát phía sau. 3 người lao thẳng vào cánh cửa đang mở rộng như một cơn gió, cuốn theo vài bông hoa tuyết bay theo vào rồi xoay tít tại chỗ. Những bông hoa tuyết còn chưa kịp chạm đất, cánh cửa bỗng y sầm ì một tiếng đóng chặt lại sau lưng 3 người. Giật bắn mình, song đều không cử động. Họ biết, cửa đã đóng lại, sẽ rất khó mở ra. Trong cơ quan cạm bẫy, như thế được gọi là đề phong sáo, y khép bẫy. Việc cần làm trước mắt là tiếp tục tìm đường đi tiếp, không nên lãng phí thời gian ở đây. Họ dừng lại một lát để làm quen với bóng tối trong phòng. Trong lúc đó, Lỗ Nhất Khí không nén nổi tò mò lùi lại một bước, sờ lên cánh cửa. Một cánh cửa rất quái lạ, cứ như liền thành một tấm, không hề sờ thấy khe cửa. Trong phòng vốn đã rất tối tăm, không có một chút ánh sáng, giờ cửa đã đóng lại, bóng tối càng thêm đặc quán, không nhìn thấy bất cứ thứ gì. Đúng vậy, điều quan trọng nhất hiện giờ là phải tìm ra đường đi, nhưng đường đi nằm ở đâu? Dường như con mắt cú đêm của quỷ nhãn tam cũng đã không còn tác dụng. Hắn gắng gượng căng mắt nhìn đến mấy lượt, nhưng trước mắt vẫn là một màn đen kịt, không thể nhìn thấy một thứ gì.